chồng nha. Em thì em nha, lạnh em nha. Được không? Rồi nó cũng cái này nào. Nhảy. Nhảy. Ấm không? Có ấm không anh? Hả? Go, go, go! Out of food. I will go to the market. Okay. Let's go! Cái gì nhỉ? Không biết đấy nhỉ? Đi đâu đấy? Đi đâu đấy? Con đi đâu á? Con đi đâu á? Hả? Con mặc áo mưa rồi đó đi đâu vậy? I want to go to the market to buy food. À, nhưng mà nhớ được con đi chợ giúp ba mẹ hả? Thôi đi con đi qua nhà đi, để ba đi cho nhá. Đi qua nhà con. Đi qua nhà. Con đi vô của mẹ đi, mẹ tắm cho em ấy. Đó, đi vô mẹ ba đi cho nhá. Nha. Đúng này con. Ồ, thế trời mưa gió này tính đi chợ kìa. Ủa trời mưa này sao con đi được? Thấy nhà hết đồ ăn là tính đi chợ, may mà bắt lại kịp đấy. Thế hả? Thôi để ba đi chợ đi được Ba đi rồi. đâu? Chị đến đi luôn nhá. Ba đi đón chị luôn. Con đây đây với mẹ nhá. Đi ăn buồn một mình chứ nhỉ? Để em vào đây luôn. Ồ, đây mình nhá con. Đây. Đây, ngồi đây chơi với anh nha con. Nhá, để ba đi chợ. Nhá, ba đi chợ đây. Về nào, lòng người cho em nào. Thích lấy đồ cho em hả? Ôi cảm ơn.
I'll help Mom mop the floor. Mom! Lau nhà với mẹ à? Hả? Thôi không phải lau nhà mẹ đâu. Dẫm lên đây, lấp vào. Đây, kéo lên mẹ. Kéo lên mẹ. Kéo lên mẹ. What's taking the cake so long to cook? Đây. Ồ, em dậy rồi ạ. Ồ, đây. Tìm mà, đói à? Rồi. Mầm nhá. Let's go.
thêm nữa.